Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 13 tháng 7 của SBNC với những tin tức nổi bật sau. Mỗi ngày trôi qua, hòn đảo Đài Loan lại luôn đặt trong trạng thái căng não trước những chuyến ghé thăm áp sát của chiến cơ và chiến hạm Trung Quốc vào vùng eo biển nhạy cảm. Trước tình hình đó, đầu tuần này, một cựu tướng Đài Loan đã lên tiếng đốc thúc Mỹ giúp cải cách hàng rào phòng thủ. Trong lúc Đài Loan xem Mỹ là hy vọng lớn thì Triều Tiên tố Mỹ dùng hành động viện trợ như một âm mưu thâm độc. Ở một diễn biến khác, Ngoại trưởng Nga nói Mỹ bỏ của chạy lấy người khỏi Afghanistan. Sudan lại sắp phê chuẩn cho Nga xây dựng căn cứ hải quân trên lãnh thổ của mình. Những thông tin đáng chú ý khác, bà Aung San Suu Kyi tiếp tục đối mặt 4 cáo buộc hình sự bổ sung. WHO kêu gọi chia sẻ rộng rãi công nghệ chỉnh sửa gen cho tất cả các quốc gia. Trung Quốc tiến hành bóc tách đất mặt trăng để khám phá những điều bí ẩn mới. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 13 tháng 7 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Trong lúc Trung Quốc ngày càng thể hiện rõ quan điểm cứng rắn với Đài Loan, tờ Taiwan News cho biết cựu Tổng tham mưu trưởng Lý Hiển Minh của hòn đảo gần đây đã ra lời kêu gọi Mỹ hãy giúp Đài Loan tái cấu trúc và thực hiện chiến lược quốc phòng. Theo Taiwan News, ông Lý đã đặt tiêu đề cho lời kêu gọi của mình, mối đe dọa Trung Quốc sát nhập Đài Loan đang tăng lên mỗi ngày. Hoa Kỳ có thể làm những gì để ngăn chặn nó? Trong đó, tác giả xác định Trung Quốc đã trở thành một đối thủ cạnh tranh quân sự với Mỹ và là thách thức chiến lược lớn nhất phải đối mặt với riêng Washington. Họ nhấn mạnh rằng các quan chức Mỹ đã mất cảnh giác trước việc hiện đại hóa quân sự nhanh chóng của Bắc Kinh và không thể đánh giá khi nào Trung Quốc có thể tiến hành các động thái quân sự triệt để với Đài Loan. Các nhà phân tích cho rằng sự mất cân bằng quân sự giữa Đài Loan và Trung Quốc làm tăng khả năng xảy ra xung đột xuyên eo biển. Do đó, Đài Bắc phải nhanh chóng tăng cường khả năng tác chiến tập trung vào chiến tranh phi đối xứng để khiến Bắc Kinh phải suy nghĩ kỹ về việc tấn công. Do vậy, ông Lý khuyến nghị Mỹ ưu tiên khả năng sẵn sàng quốc phòng của Đài Loan và khẩn trương giúp hòn đảo cải cách để triển khai chiến lược quốc phòng của mình. Bên cạnh đó, ông Lý cũng kêu gọi Washington nên thành lập một nhóm làm việc chung Mỹ-Đài Loan, tập trung vào việc thiết lập khái niệm phòng thủ chung. Các chuyên gia đề nghị Mỹ cung cấp vũ khí, phụ tùng và các thiết bị quốc phòng quan trọng khác có thể tăng cường khả năng sẵn sàng phòng thủ của Đài Loan. Họ cũng cho rằng Washington nên giúp tăng cường khả năng phòng thủ giữa các đồng minh cũng như quân đội của mình theo cách huấn luyện nhắm vào những điểm yếu của quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc trong cuộc xung đột ở eo biển Đài Loan. Các chuyên gia từ Đài Loan cảnh báo rằng một cuộc tấn công của Trung Quốc vào Đài Loan ngày càng có khả năng xảy ra và có thể gây ra những hậu quả kinh tế và quân sự toàn cầu. Mặc dù hòn đảo ở vùng eo biển nhạy cảm đặt nhiều hy vọng vào Hoa Kỳ, thế nhưng phía Bộ Ngoại giao Triều Tiên lại vừa lên tiếng cho rằng nhiều nơi đã phải nếm trải cay đắng do đặt nhiều hy vọng vào viện trợ và hỗ trợ nhân đạo của Mỹ. Nguồn tin từ Reuters hôm 12 tháng 7 cho biết Bộ Ngoại giao Triều Tiên đã công bố chỉ trích nặng nề về chính sách viện trợ của Mỹ trên một trang web chính thức. Bài đăng được cho là thực hiện bởi Kang Hyun Choi, được xác định là một nhà nghiên cứu cao cấp tại Hiệp hội Xúc tiến Trao đổi Kinh tế và Công nghệ Quốc tế, trực thuộc Bộ Ngoại giao Triều Tiên. Lời chỉ trích mới nhất từ Triều Tiên đã thẳng thắn cáo buộc viện trợ nhân đạo của Mỹ là một âm mưu chính trị thâm độc nhằm gây áp lực lên các nước khác, với dẫn chứng là các đồng minh của Mỹ như Hàn Quốc đã đề xuất rằng vaccine phòng ngừa coronavirus hoặc các trợ giúp khác có thể thúc đẩy hợp tác. Tác giả Khan đã liệt ra một loạt các ví dụ từ khắp nơi trên thế giới mà ông cho biết nổi bật một thực tiễn rằng Hoa Kỳ liên kết viện trợ với các mục tiêu chính sách đối ngoại của mình hoặc gây sức ép về vấn đề nhân quyền. Một trong những ví dụ mà ông Khan liệt kê là sự từ chối hỗ trợ của Mỹ cho chính phủ Afghanistan, nơi Mỹ sẽ rút đợt quân cuối cùng trong những tuần tới. Nguyên bài văn đăng trên trang web Bộ Ngoại giao Triều Tiên có đoạn viết, điều này cho thấy rõ ý định thầm kín của Mỹ khi liên kết hỗ trợ nhân đạo với vấn đề nhân quyền là để hợp pháp hóa sức ép của họ đối với các quốc gia có chủ quyền và đạt được âm mưu chính trị thâm độc của họ. Trong khi đó, Reuters cho biết các quan chức Mỹ cho biết họ ủng hộ việc viện trợ nhân đạo cho Triều Tiên, nhưng không có nỗ lực nào được tiến hành để cung cấp hỗ trợ trực tiếp. Trước bài đăng mang tín hiệu tiêu cực mới nhất từ Bình Nhưỡng, Bộ Thống nhất Hàn Quốc, cơ quan xử lý các mối quan hệ với Triều Tiên, lưu ý rằng bài báo không phải là tuyên bố chính thức và cho biết họ sẽ tiếp tục tìm cách hợp tác với Bình Nhưỡng để đảm bảo mối quan hệ hòa bình và an toàn ở cả hai miền Triều Tiên. Hàn Quốc cũng đã tuyên bố sẽ cung cấp vaccine coronavirus cho Triều Tiên nếu được yêu cầu, và một số nhà phân tích cho rằng thông qua hoạt động viện trợ có thể tạo cơ hội nối lại các cuộc đàm phán ngoại giao với Triều Tiên kể từ sau thất bại của hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Bắc Triều Tiên vào năm 2019. Tuy vậy, cũng theo Reuters, Triều Tiên không có dấu hiệu công khai quan tâm đến viện trợ từ Hàn Quốc hoặc Hoa Kỳ, mặc dù họ đã chấp nhận hỗ trợ ít nhất từ Trung Quốc và Nga.
Tiếp nối phản ứng của các nước về câu chuyện Mỹ rút quân khỏi Afghanistan, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov hôm 12 tháng 7 đã lên tiếng về hiện trạng Mỹ đem quân đi gấp rút đến nỗi bỏ lại rất nhiều khí tài và thiết bị ở phía sau. Sputnik News dẫn lời ông Lavrov nói rằng, người Mỹ đã làm rõ rất nhiều điều trong 20 năm hiện diện ở Afghanistan, bắt đầu bằng tuyên bố về sự chiến thắng của nền dân chủ và kết thúc bằng việc rút quân khá vội vàng, từ bỏ một lượng lớn thiết bị và các thiết bị khác. Được biết, kế hoạch của Mỹ sau khi rút quân khỏi Afghanistan là xây dựng một căn cứ khác tại các nước Trung Á, với khu vực tiềm năng là ở Tajikistan và Uzbekistan. Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cũng đã có cuộc gặp với người đồng cấp ở hai quốc gia đó vào ngày đầu tháng 7, với đề xuất thiết lập căn cứ quân sự tại Trung Á đã được đưa vào chương trình nghị sự. Mục đích xây dựng căn cứ tại Trung Á của Mỹ là nhằm tìm kiếm một vị trí phù hợp để theo dõi các hoạt động khủng bố tại Afghanistan, đồng thời thiết lập nơi tạm trú cho hàng nghìn người Afghanistan từng được hỗ trợ trong 2 thập kỷ tham chiến. Tuy vậy, các quốc gia cho biết mong muốn của Mỹ sẽ gặp phải lực cản từ Nga và Trung Quốc vì lo ngại sự hiện diện của Washington tại khu vực Trung Á. Trong bài phát biểu mới nhất, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng đã nhấn mạnh sự hiện diện của quân đội nước ngoài tại các quốc gia thành viên của Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể CSTO cần có sự chấp thuận của tổ chức. CSTO là tổ chức do Nga dẫn đầu, được thành lập năm 2002 với 6 quốc gia thành viên là Nga, Belarus, Kazakhstan, Tajikistan, Armenia và Kyrgyzstan. Trong những báo cáo, CSTO đang nỗ lực thúc đẩy hợp tác để thực hiện tham vọng trở thành đối trọng của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO do Mỹ dẫn đầu. Ông Lavrov cũng khẳng định về việc xây dựng các căn cứ mới sẽ không đáp ứng lợi ích an ninh ở Trung Á. Đầu tuần này, Ngoại trưởng Nga nói rằng nguy cơ tấn công khủng bố ở Afghanistan đang gia tăng trong bối cảnh Mỹ rút quân khỏi nước này, đồng thời cho rằng việc rút quân trên thực tế là thừa nhận rằng sứ mệnh của Mỹ ở nước này đã thất bại. Trong lúc đó, phía Nga đang có kế hoạch thành lập căn cứ hải quân trên lãnh thổ của Sudan. Thỏa thuận này đã được công bố ra công chúng vào đầu tháng 12 năm 2020 và được Tổng thống Nga Vladimir Putin giới thiệu vào ngày 1 tháng 7. Vào ngày đầu tuần hôm qua, ngày 12 tháng 7, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã có cuộc hội đàm với người đồng cấp Sudan Mariam al-Mahdi và cho biết Sudan sắp phê chuẩn thỏa thuận với Nga về việc thành lập căn cứ hải quân Nga trên lãnh thổ của mình. Ông Lavrov nói thêm rằng nó sẽ được thực hiện theo các thủ tục hiện có được quy định trong Quốc hội Sudan. Căn cứ này được cho là sẽ sử dụng để sửa chữa và tiếp tế cho các tàu quân sự của Nga, cũng như là nơi nghỉ ngơi của thủy thủ đoàn. Trước đó, vào ngày 1 tháng 6, Sudan tuyên bố xem xét lại thỏa thuận này nhằm tính đến lợi ích và lợi nhuận của Sudan. Ngày 10 tháng 6, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova tuyên bố rằng nội dung của thỏa thuận có thể thay đổi, nhưng Moscow khẳng định quan tâm đến việc hợp tác với Sudan. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, đầu tuần này ngày 12 tháng 7, nhà lãnh đạo phế truất của Myanmar Aung San Suu Kyi đang phải đối mặt với 4 cáo buộc hình sự bổ sung được đệ trình lên tòa án ở thành phố lớn thứ hai của đất nước Mandalay. Nhóm pháp lý có rất ít thông tin về những gì bà Suu Kyi bị buộc tội, nhưng các cáo buộc bao gồm tham nhũng và 2 tội danh tương tự cũng đã được gán cho Min Thu, một cựu bộ trưởng trong chính phủ của bà. Luật sư Min Min Sue nói với Reuters. Các luật sư của bà Suu Kyi hiện không rõ lý do bà Suu Kyi bị khởi kiện những tội danh mới và đang tiếp tục tìm hiểu. Người đoạt giải Nobel Hòa bình đã bị giam giữ kể từ cuộc đảo chính ngày 1 tháng 2 và đang bị xét xử ở thủ đô Nabista với các cáo buộc bao gồm nhập khẩu và sở hữu bất hợp pháp bộ đàm và vi phạm quy định chống dịch COVID-19 trong giai đoạn vận động tranh cử vào năm 2020. Ngoài ra, bà Suu Kyi còn bị buộc tội vi phạm luật bí mật nhà nước với mức án cao nhất là 14 năm tù giam. Đội pháp lý của bà đã bác bỏ tất cả các cáo buộc. Luật sư trưởng Minh Mau cho biết cuộc kiểm tra chéo vào hôm thứ Hai đối với một nhân chứng cho thấy đã có một cuộc đột kích vào nhà bà Suu Kyi đã được thực hiện bất hợp pháp mà không có lệnh. Tuy vậy, tại cuộc họp báo hôm thứ Hai, phát ngôn viên quân đội Yamintul không đề cập đến bất kỳ cáo buộc mới nào, chỉ tiết lộ rằng bà Suu Kyi đã vi phạm hiến pháp khi được nhậm chức cố vấn nhà nước, mà theo ông ra là có quyền lực nằm giữa tổng thống và phó tổng thống trong cơ cấu chỉ huy. Không rõ liệu cáo buộc đó có nằm trong số các cáo buộc mới hay không. Theo Reuters, bà Suu Kyi bị cấm đảm nhiệm chức vụ tổng thống do con cái và người chồng quá cố của bà có quốc tịch nước ngoài. Bà từng là ủy viên Hội đồng Nhà nước và là nhà lãnh đạo trên thực tế trước khi bị lật đổ. Chuyển sang một thông tin về môi trường, theo Reuters, những người Nga đang phải lao ra khỏi nhà và đổ xô đến các hồ nước để giải nhiệt khi một đợt nắng nóng quét qua miền Tây nước Nga, khiến nhiệt độ ở Moscow tăng cao kỷ lục. Hãng thông tấn RIA đưa tin, nhiệt độ ban ngày của thủ đô được dự báo là 30 đến 35 độ C trong những ngày tới và có thể phá vỡ mức cao kỷ lục trong 3 ngày trong tuần này, kể từ năm 1936, 1951 và 2010, hãng thông tấn RIA đưa tin. Tháng trước, nhiệt độ không khí ở Moscow đạt 34,8 độ C, mức nóng nhất được ghi nhận trong tháng 6 trong 142 năm theo dõi. Cơ quan thời tiết của thành phố được hãng tin Interfax trích dẫn cho biết. Tại thủ đô Moscow vào thứ Hai ngày 12 tháng 7, nhiệt độ đạt 31 độ C. Một sở thú tại thủ đô cũng than thở khi những hàng cây trở nên khô héo và gấu Bắc Cực phải tìm bóng râm để ngủ trưa.
Pavel Kotatino, một nhà khí tượng học tại Đại học Tổng hợp Moscow cho biết, đợt nắng nóng này là do luồng gió thổi ngược di chuyển từ Scandinavia ở Bắc Âu đến. Được biết, khu vực Bắc Âu cũng đồng loạt ghi nhận nhiệt độ tăng cao kỷ lục những ngày qua. Ông Konstantino nói thêm rằng, sự gia tăng tần suất các hiện tượng thời tiết nguy hiểm và đặc biệt là các đợt nắng nóng không thể tránh khỏi, đi kèm với sự nóng lên toàn cầu. Rõ ràng là chúng sẽ xảy ra ngày càng thường xuyên hơn và chúng ta cần chuẩn bị cho chúng không phải là những sự kiện cực kỳ hiếm gặp trong quá khứ, mà là những hiện tượng thời tiết nguy hiểm xảy ra ở các khu vực đông dân cư của Nga. Đặc biệt, các chuyên gia khí tượng học cảnh báo sóng nhiệt ở Bắc Mỹ và Bắc Âu có liên hệ với nhau trong những đợt nắng nóng kỷ lục gần đây. Cũng theo Reuters, một ủy ban của Tổ chức Y tế Thế giới WHO gồm 18 thành viên hội đồng cho biết hôm thứ Hai ngày 12 tháng 7 rằng các công nghệ chỉnh sửa gen người để điều trị bệnh hiểm nghèo nên được chia sẻ rộng rãi hơn để cho phép các quốc gia nghèo hơn được hưởng lợi từ lĩnh vực khoa học năng lượng cao. Được biết, ủy ban này được WHO thành lập vào cuối năm 2018, yêu cầu đưa ra các khuyến nghị về cơ chế quản lý quốc gia và quốc tế đối với việc chỉnh sửa bộ gen người. Ủy ban như một lời nhắc nhở về lập trường hiện tại của WHO, phản đối mạnh mẽ việc sửa đổi mã di truyền ở người sẽ được truyền lại cho các thế hệ tương lai, được gọi là chỉnh sửa bộ gen mầm di truyền. Ruby Lusban của Viện Francis Crick của Anh cho biết các kỹ thuật đơn giản là không đủ an toàn hoặc đủ hiệu quả và WHO chưa sẵn sàng để xem xét tất cả các cân nhắc về đạo đức. Kết thúc bản tin hôm nay bằng thông tin về lĩnh vực không gian. Vào hôm thứ Hai ngày 12 tháng 7, Trung Quốc đã chính thức khởi động nghiên cứu khoa học về các mẫu mặt trăng do sứ mệnh Chang Y5 mang về vào tháng 12 năm ngoái. Đợt đầu tiên khoảng 17 gam đất mặt trăng đã được giao cho 13 viện nghiên cứu. Các nghiên cứu về đất sẽ thăm dò các đối tượng mà các nhà nghiên cứu Liên Xô và Hoa Kỳ trước đây chưa từng đụng đến về khả năng sinh sống trên mặt trăng. Trong số 85 đơn đăng ký từ 23 tổ chức, 31 đơn đăng ký từ 13 viện đã được chấp thuận để thực hiện công việc nghiên cứu. Lô đất mặt trăng đầu tiên được trao cho các nhà nghiên cứu nặng tổng cộng 17,4764 gam. Theo China Space News, Gen Y5 đã sử dụng kết hợp thiết bị khoan và xúc đào xuống lòng đất sâu hơn để thu thập vật liệu bề mặt của mặt trăng. Việc xem xét ứng dụng tiếp theo cho các nhà nghiên cứu mặt trăng được lên kế hoạch vào tháng 9. Wu Yanhua, phó giám đốc CNSA cho biết, hồi đầu tháng 12, Trung Quốc sẵn sàng chia sẻ các mẫu và dữ liệu thăm dò mặt trăng với các tổ chức và nhà khoa học trên toàn thế giới để cùng phân tích, hướng dẫn cho các nghiên cứu khoa học chủ yếu liên quan đến quá trình nổi lên của mặt trăng, các hoạt động của núi lửa trên mặt trăng và sự tiến hóa của mặt trăng. Theo Hoàn Cầu Thời báo, các loại đất do tàu thăm dò Gen Y5 thu thập từ một địa điểm chưa từng được thăm trước đây và chứa các vật liệu từ 1,2 tỷ năm trước. Nhiều người tin rằng điều này sẽ lấp đầy khoảng trống trong hiểu biết của chúng ta về các hoạt động núi lửa trên mặt trăng. Tàu thăm dò mặt trăng Gen Y5 kết thúc hành trình hoành tráng của mình vào ngày 17 tháng 12 năm 2020 và mang theo tổng cộng 1.731 gam đất mặt trăng khi quay lại trái đất. Nó đã hạ cánh thành công xuống Shijiwang Banner, khu tự trị Nội Mông, Bắc Trung Quốc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo trên FBNC. Xin chào và hẹn gặp lại.